Loại này chơi thả luôn. Con này màu đẹp quá ha. Thả nước cũng ba lại. Xin chào mọi người. Hôm nay mình qua bên ông anh mà có trại trăng lúc trước á, mình mua bồ câu. Qua thấy anh có cái nguyên cái trại chim chim gì anh? Chim dẹt hả? Dẹt mẫu đơn. Dẹt mẫu đơn á các bạn. Mình sẽ quay cho các bạn coi. Anh lấy xuống cho mình coi cái ổ đang ấp này các bạn. Hỏi đẻ nhiều hả? Đẻ bằng mấy trứng? 5 trứng, 7 trứng. Này đẻ 4 trứng nè. Ủa này ấp cả nhiều bồ câu không anh? Nhiều ngày nở á, nhiều bồ câu không? 20 tới 22 ngày. Bên này bên đây là mười mấy lồng anh. Mười mấy ổ, Cái con ổ. Cái ổ này mình mua hay mình làm anh? Mua có làm. Dẹt mẫu đơn nè. Ủa hả anh mua là nó sinh sản sẵn luôn hả? Chưa mua tơ hả? Chưa bắt cặp luôn á. Về cái nó mới bắt cặp. Ủa rồi mua này đủ gì dư trống dư máy rồi sao? Mà không có dư không? Dư 2 con. Cái con màu xanh, có màu xanh. Nhiều màu lắm. Ủa dư rồi 2 con rồi làm gì mua thêm ghép vô hả? Vật này cũng như chích cò thôi các bạn. Đuôi nhỏ lên nó bóng chủ. Mua 2 triệu cặp tơ rồi mình nuôi, mình sinh sản ra bán con 500.000 cặp như chích cò. Ủa này là khoảng 500.000 con. 500.000 con hả? Thôi 500.000 con vậy giờ mắc gấp đôi chích cò quá. Tưởng là nãy nha nói từ đâu 500.000 cặp. Ủa này làm cái bao nhiêu ngày mới là 500.000 con anh? Thì nó ra lông ống, nó nở giống như ra ràng hả? Là về mình nuôi vậy cho nó quấn chủ phải không? Với mình thả mình chơi được. Dạ. Bên đây một là chuồng nữa nè, để qua bên đây. Đây là mô hình mới ở dưới mình nè các bạn. Dưới mình chưa thấy ai nuôi như vậy á. Này là cái máng nước cho nó uống hả? Nó tắm không? Tắm chứ. Tắm mà lâu lâu mới để cho tắm. Nó đang ấp, nó tắm nó ướt mình cái nó ấp hư trứng phải không? Rồi cho ăn bắp. Ủa con đó sao nó màu khác, con đó bữa mua nó người ta nuôi từ nhỏ người ta cắt cánh á. Thì chi nó ủa sao rồi? Cho năng mực giống bồ câu luôn hả? Để nhiều lắm. Có nào nở chưa? Nở hẳn bán rồi. Bán lái hả? Ồ này để mới để 2 trứng à? Mới để 2 trứng. Con này dạng quá ha. Mẫu không? Không, nhưng mà bắt nó cắn. Bắt cắn hả? Khi mà nào nuôi từ nhỏ lên nó thì nó mới dạng. Như 2 con dưới đất là nó không cắn. Mình nuôi ít mấy chứ nuôi gần gì ở không đâu chơi với nó. Bên đây nhiêu ô nữa anh? 12 ô. 12 ô mà chục cặp hả? 12 ô bên đây 12 cặp. 12 cặp luôn hả? Ủa này nó có giống như bồ câu nó ra ràng để nó nấy không ta? Ra ràng để nó đang nuôi con nó đẻ nữa không ta? Thì mình bắt con nó ra khoảng chừng mười mấy ngày, thấy 10 mấy ngày đẻ lại. Ủa bên đó có con gì mà nuôi chung không đó. Nuôi chung gà luôn hả? Không sợ gà đá hả? Mà nó quên nó bay trên mà quên nó. Con nó cắt cánh này. Này dây cực hồng hả? Không thấy. Thả chung với con này nó bự nó cắn này ha anh. Cái con quỷ đó nó không có giá trị nên bỏ. Rẻ hả? Con đó là nhiêu? Con nó đợt mua có 200.000. Mã dạng không? Ủa nhát con nó cắn cái đau dữ. Ở này màu vàng nhiều hơn màu xanh ha. Tại mới nuôi cái loại màu vàng này nó dễ bán.
Mấy màu kia nó mắc tiền hơn nữa, như loại này nó mắc hơn nữa. Loại đó tới 2 triệu mấy. Rồi màu xanh dương nó cũng bằng con màu xanh kia vậy hả? Xanh dương nè, thấy con dương này. Con nó mắc hơn con vàng đó. Ủa này nó lai ra màu nữa không ta? Hay là màu nào nó bắt cặp theo màu đó? Nó muốn bắt cặp con nào bắt hả? Vậy mốt nó lai ra nhiều màu nữa. Cái loại này nó ít lai, ví dụ cha nó cái màu gì mẹ nó màu gì đó ra. Dạ. Cha hoặc mẹ lâu lâu mới lai được, lâu lâu mới đột biến. Vậy đâu biết ra màu lạ trước mắt, tại nó khó đột biến. Này làm hai cái ô chuột này cũng bộn tiền hả anh? Cái nhà này làm bữa 18 triệu. 18 triệu hả? Đầu tư dữ ha. Vậy là hai dãy chuồng này tính chim với chuồng luôn 65 triệu hả? Rồi hầm nay thu được nhiêu rồi? Mới bán được 4 con nè. Tại mình nuôi tơ lên phải không? Nó chưa sinh sản nhiều phải không? Bây giờ nó mới đẻ được nhiều. Đẻ được 15 ổ rồi đó. Rồi 15 vậy là ngon rồi. Cái này một ổ nó cũng nhiều mà, thấy như bồ câu đâu đẻ nở 2 trứng đâu sợ lâu. Con ổ nó đẻ 8 trứng luôn. Này nó đẻ nhiều con mà. Hội vậy này vậy ngon bồ câu rồi. Nó bơm lại một cục. Trong đây có nó đang đẻ vậy nó chui trong ổ. Đẻ mấy ổ đó có trứng. Ủa cái con này biết nói không anh? Không, con này không biết nói nhưng mà chơi Fury chơi thả ngoài trời á. Là mình thả mình huấn luyện nó. Mình nuôi quen rồi phải không? Làm trò là nó biết. Tôi từ nhỏ cũng thông minh. Con màu vàng đứng kế chỗ máy quay vàng lọt á. Con này hả? Con đó là nó động biến nó mắc. Con đó đập sao nó chá. Con này triệu mấy hả anh? Cái màu nó ấy qua nó giờ nó chá. Màu nó khác vậy hết. Cái này chắc nước ngoài nhập về chứ Việt Nam mình đâu có hả? Chứ Việt Nam mình đâu thấy con này. Có nếu mà có cũng đâu trên rừng chứ mình đâu thấy. Mình thấy gì không, đa số bài chim thấy nó hay, like đồ ra hay. Ủa giờ còn tăng nhiều không anh? Còn nhiều, mấy chục con á. Con đập hết rồi. Cỡ 2 tháng nữa là có đẻ rồi. Đi ra bắt bồ câu anh. Đây có con chim manh manh này các bạn. Cái này là nó bị chuột cắn nên hai cổ luôn hả? Nó bị chuột cắn nên anh nhốt riêng đây chứ ở dưới kia 10 mấy cặp. Đây, xuống quay các bạn coi. Này là chim sắt Nhật hả anh? Này chim sắt Nhật nuôi vú cho manh manh đấy các bạn. Đâu anh lấy ẩu con ra cho em coi. Này nó cũng nở nè. Rồi chuồng này làm nhà ha. Làm mới nở được 2 con. Chiếu rồi mất rồi. Làm như trứng hàng lằn vậy chứ 2 bữa lại khác liền. 2 bữa là nhìn bự liền như này. Ủa nó ăn cái gì nhỏ xíu vậy anh? Hạt kê. Mua hả? Đó giờ đâu thấy hạt kê đâu biết. 3 con. Mới có 2 ngày mà bự vậy đó. Là lông bóp hả? Cái này khoảng nhiêu ngày là nó ra lông kia anh? Cái này chừng 20 ngày là nó ra lông rồi đó. Ủa cái này chim gì? Chim 7 màu. Này mắc không anh? Cái đó thì 800.000. 800.000. Ủa sao nó? 400.000 con. Ủa thấy nó có 7 màu đâu? Tại nó chim tơ nó chưa lên màu. Lại lớn nó mới lên màu phải không? Mấy tháng lên màu. Này là 800.000 cặp hả? Tính con 400.000 con. Tại lớn rồi nó bắt cặp riêng nữa. Còn chim sắt Nhật thì này thì mấy trăm ngàn, 200.000 100.000 cặp. 100.000 cặp hả? 100.000 cặp. Còn cái này là 200.000 phải không?
Chim tơ 200.000 cặp. Chim anh manh thì tơ 200.000 cặp. Đây này, đây mới nở 2 con. Tôi gọi có 2 trứng. Hai con. Vậy cái giờ nó cỡ bên kia ha. Giờ mình qua bên chuồng manh manh các bạn. Giờ mình qua bên chuồng chim manh manh này nè các bạn. Nó đang đẻ một cặp luôn đó. Nó ấp lần 2 con luôn hả? Tối là đúng cặp là nó vô 2 con ngủ vậy. 2 con đang ấp các bạn. Tối vô ngủ chung. Bên đây nãy nói nhiêu? Chục cặp hả? 13 cặp. 13 cặp. Có con màu trắng nữa nè. Trắng đẹp. Nhiều màu nữa. Ủa chim này của Việt Nam hay của nước ngoài ta? Này của mình đây. Đó giờ em đâu thấy chim này đâu. Dưới mình hình như đâu, không có. Không có hai chỗ khu mình không có gì. Không có ở ngoài á, ngoài tự nhiên á. Bài quá trời luôn. Chim này cũng nuôi bán con hả anh? Thì cũng 200.000 chim tơ. Chim tơ là chứ biết bay rồi chứ không phải chim ra đàn hả? Nó biết bay biết ăn mạnh này đó. Là 200.000 hả? Ủa nãy này mua ở Sài Gòn hả đâu anh? Đợt ở Bình Dương. Nè có mấy cái ổ nè. Này là như cái AV ha. Đợt cái này bữa là nuôi mấy con lớp bớt ở trên á, xong rồi nuôi thấy nó đẻ được quá mới xây chuồng đó. Chứ mới đầu nuôi có mấy cặp chơi nuôi thử không? Thử thấy thử. ngon mới dám làm nhiều chứ vô quất đợt nhiều cái sặc máu à. Ủa này nó không cần tắm hả? Có nhưng mà để nước vậy nè nè. Con nào tắm. Này ăn hạt kê hả anh? Hạt kê với tắm hả? Rồi coi như đây được rồi các bạn. Đây ra bắt bồ câu. Đó đậu một chùm luôn nè. Đã không? Cũng dạng quá ha. Cái này dễ bán. Này mình bán lẻ hay mình bỏ cho mấy chỗ bán chim chuyển? Lái. Có lái bắt rồi tiệm mình muốn bán tiệm cũng được. Tại cái giá này nó dễ bán. Nó dễ chơi phải không? Còn mắc quá đôi khi ta cũng ngán tiền. 2 triệu mấy. Dẹt mặt trời hả anh? Con này nhiêu? 2 triệu, đợt mua 2 triệu. 2 triệu hả? Là mua nó còn tơ hả? Mua nó chưa có vàng lắm vậy nha. Là mua đợt đó mua 2 triệu 2. Giờ thí dụ con này bán là được nhiêu? Được 3 triệu. Rồi nó có chân, có cái đầu mình móc ấy chân ha, ấy dây ha, móc dây ha. Nhiều người ta nuôi cầu chứ đâu. Cái con này mình để lên da nó đi là không có bay đâu, theo mình đâu mà. Biết nói không? Dạy thì con này nó nói nhưng mà nó chậm phải không? Nó ít. Phải dạy nó. Dạng hả? Dạng. Nó tự đi ra luôn hả? Tự ra. Nó bay không? Hay là nó đi vòng vòng thôi? Loại này chơi thả luôn. Con này màu đẹp quá ha. Thả nó cũng bay lại. Nuôi quấn gì mới đẹp, quấn chủ gì mới đã chứ. Còn nuôi mà thấy mình nó nhát nuôi không đã. Con này người ta nuôi người ta thả đi ngoài trời á. Chăn này các bạn. Đó. Cái anh nuôi chăn lúc trước mình qua đó. Đây cặp bồ câu này các bạn. Nó ấp gì. Dạ, rồi nó mổ tay luôn. Ấp 2 trứng. Con này cũng nặng quá ta. Nó nặng. Nặng. Bự mà. Bự. Nặng
con tổ luôn. Con lúc bún con cặp kia trên kia hả? Như nuôi gia công vậy con được nhiêu anh? Ồ vậy ngon ta. Là người ta đưa mình con cò với con máy gì mình tự đổ ấp ra hả? Là nuôi tới cỡ về bắt hả? Cỡ về nhiêu? 6 tháng không? Hơn 8 tháng. Cũng có lý ha. Đây có nuôi gà nồi nhiều lắm các bạn. Đó. Nuôi gia công cho người ta. Tối không có thấy. Quay sơ sơ vậy đi. Đây cặp Pháp nữa. Con này giống lai hải âu kìa. Cái màu lông với anh thấy chưa cái lông chân không? Chứ Pháp nó đâu có lông chân gì đâu. Thấy nó đạp vậy đó. Con nó còn nhỏ mà thấy nó đạp mà giờ nó quằn bên ổ đó đó. Con này mi mắt nè. Máy này dữ. Còn máy này bự nè. Nó cũng dài đoạn. Máy này bự hơn chỉ con kia là lai hải âu rồi. Nó nở lên con nè. Đó, nó nở con thôi. Con này nó đúc nó bữa hổm còn ba bồ câu dồn trứng vô nó ấp nở 3 con rồi nuôi bù tổ luôn. Nuôi khéo rồi. Nuôi khéo lắm. Này cho nuôi vú à, thầy luôn nè. Này được nuôi vú cho bò câu kiển á. Câu kinh Hà Lan hay là câu gà đồ ngon. Nè, mấy con chăn nè các bạn, khổng lồ nè, có chữa rồi. Mở ra lại. Có chữa nó hiện khô. Đó. Cái đầu nó đâu anh? Nằm ở kia hả? Cái tay. Sao để sao đo? Thôi vậy đi, hành động gì thấy ghê quá. Đó bự nè, thấy không? Nắm cái tay mình nè. Đó. Ghê các bạn, đụng vô mình nó khè khè ghê không? Đó, đang có bầu á. Bên đây mấy chục con. Đó, cái con này mấy khổng lồ nè các bạn. Con này khoảng nhiêu ký anh? 40 mấy ký. Ủa sao nhìn nó bự dữ ta? Con này nó ghê quá, không dám kê sát các bạn. Ai sát nó quất cái là không sợ trúng tay mà sợ hư điện thoại. Trúng tay còn lành. Đó. Ghê chưa? Qua mua bò câu anh tặng cho con trăn này các bạn. Trăn này nó bỏ đói lâu quá nó ốm. Rồi giờ cho nó không ăn. Rồi này lấy về măng thịt. Con nào anh? Muốn bắt mấy con này với con này nè. Hai con cũng được, nó hỏi có nhậu thì bắt. Vậy cho em 2 con về làm clip đi. Tin tưởng đâu anh cho con về cho 2 con luôn đã quá. Để lấy cái túi. Đây mình về tới nhà nè các bạn. Đây, cặp này là con trống giống như lai hải âu hay gì á. Cái chân nó có lông với cái cổ nó đen đen nè. Đó, anh tặng mình con. Còn cặp này là con trống thì trống gà đỏ. Đó. Trống gà đỏ, còn con mái này gà lai mà nó cũng mập với bự con đó các bạn. Một lúc rồi, bự. Đó. Với anh anh có cho mình 2 con chăn này các bạn. 2 chăn này anh bỏ đói lâu quá nó không ăn. Thì anh cho mình về làm thịt. Và tới chủ nhật này mình nghĩ mình sẽ làm thịt, quay clip cho các bạn xem. Con này sắp lột con mắt nó đục. Còn con này còn mập các bạn. Thấy không? Mập lúc. Thôi mình kết thúc clip nha. Các bạn xem thấy thích hãy like và đăng ký kênh ủng hộ mình. Để mình làm những clip tiếp theo cho các bạn xem. Rồi chào tạm biệt.